Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Mình là Ngôi Nhà Mơ Ước 1. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Vấn đề mà mọi người quan tâm hàng đầu trong quá trình xây dựng cũng như là nỗi ám ảnh của rất nhiều gia chủ là phát sinh chi phí trong quá trình xây dựng, phải không các bạn? Vậy làm sao để giảm chi phí phát sinh khi xây dựng nhà? Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người cái nội dung này để tham khảo. Vấn đề phát sinh trong quá trình xây dựng là vấn đề rất là lớn các bạn, và do rất là nhiều yếu tố cấu thành. Mọi người khi xây nhà thì mình dự tính ban đầu là 300 triệu, nhưng khi xây xong thì lại phát sinh 400, 500 triệu và mang một số nợ, phải không các bạn? Với tình hình kinh tế khó khăn, khi xây nhà xong lại mang một số nợ là điều không mong muốn. Như vậy làm như thế nào để hạn chế các vấn đề phát sinh chi phí trong xây dựng? Đó cũng chính là nội dung mà mình chia sẻ trong cái video này, và mình sẽ cảm thấy rất là thiếu sót nếu mình không chia sẻ nội dung này để gửi đến mọi người tham khảo. Các bạn cứ yên tâm và mình sẽ chia sẻ đến các bạn và cách mà các bạn xây nhà đẹp mà hạn chế thấp nhất cái chi phí phát sinh trong cái video này. Hiện nay khi xây nhà thì gia chủ có hai cái phương án để lựa chọn xây dựng. Các bạn, cái phương án thứ nhất là chủ nhà sẽ chọn nhà thầu để thực hiện cái phương án là chìa khóa treo tay. Cái phương án thứ gì là chủ nhà thuê nhà thầu thực hiện phần nhân công, còn chủ nhà thì lo về phần trật tự, phải không các bạn? Và sau đây mình sẽ đi trình tự hai cái phương án này. Cái trường hợp đầu tiên là gia chủ chọn cái phương án chìa khóa treo tay, thì các bạn cần trao đổi rõ với cái nhà thầu làm ngôi nhà của mình như thế nào, như thế này, theo cái bản vẽ thiết kế chi tiết. Cái phương án này thì gia chủ rất là nhẹ lo lắng và ít và tốn thời gian, chỉ cần chuẩn bị kinh phí và chờ ngày dọn vào nhà và vào ở. Cái trường hợp này thì nó rất ít chi phí phát sinh so với cái trường hợp số 2 các bạn, mà mình sẽ chia sẻ dưới đây. Vì nó ít cái chi phí phát sinh nên mình sẽ lướt qua cái phương án này nha các bạn. Vì cái phương án chìa khóa treo tay được xem như là cái phương án mà nó tối ưu nhất. Cái trường hợp thứ nhì là chủ nhà thuê nhà thầu thực hiện phần nhân công, còn chủ nhà thì lo phần vật tư. Cái phương án thì người này thì nó có rất là nhiều điều cần tìm hiểu và cần phải bàn tới các bạn. Vì đây được xem làm phương án mà mọi người hay lựa chọn để xây nhà nhất. Với cái phương án thi công này thì chủ nhà cần tự mình thực hiện rất là nhiều những cái loại chi phí như chi phí thiết kế, chi phí nhân công, chi phí vật tư. Và sau đây thì mình xin nói về chi phí thiết kế trước nha các bạn. Hiện nay để mà các bạn xây được một cái ngôi nhà đẹp và mang cái tính chất khả thi, thì các bạn cần phải nhờ một cái đơn vị thiết kế, và cái chi phí thiết kế này thì nó chiếm từ 2 cho đến 40% cái giá trị xây dựng của ngôi nhà của các bạn. Trước khi xây dựng thì cần nhờ một cái đơn vị thiết kế thực hiện một cái bản vẽ cho ngôi nhà của mình, và nhà thầu xây dựng sẽ dựa trên cái bản vẽ chi tiết này để tiến hành thực hiện phần nhân công. Và bên đơn vị thiết kế người ta cũng tính luôn cái chi phí hoàn thiện cho ngôi nhà của các bạn là bằng bao nhiêu, và kèm theo đó người ta sẽ tư vấn luôn cho các bạn về cái phần vật tư. Vì cái bản vẽ thiết kế nó ảnh hưởng rất là lớn đến với cái tổng cái chi phí xây dựng của công trình. Nếu như trong trường hợp mà mình thay đổi cái bản vẽ chi tiết thiết kế thì sẽ kéo theo rất là nhiều những cái chi phí khác phát sinh, như chi phí vật liệu và chi phí nhân công. Chính vì vậy mà cái bản vẽ thiết kế nó cũng rất là quan trọng trong cái trường hợp này nha các bạn. Và mình cũng chia sẻ một phần mà để giảm cái chi phí thiết kế bản vẽ thì các bạn có thể tham khảo những cái bản vẽ gần giống cái ngôi nhà mà mình mong muốn ở trên mạng, sau đó đưa cho nhà thầu xem và thi công xây dựng theo cái mẫu bản vẽ đó. Cái cách làm này thì giúp cho gia chủ giảm đi cái chi phí thiết kế. Nhưng hiện nay có rất là nhiều những kiến trúc sư và đơn vị thiết kế người ta chia sẻ những cái mẫu nhà đẹp ở trên mạng, cũng chẳng hạn như là cái đơn vị bên mình. Nhưng nếu các bạn mong muốn một cái ngôi nhà mình đẹp, hoàn mỹ, tiết kiệm cái chi phí trong cái quá trình xây dựng và hạn chế cái chi phí phát sinh, thì các bạn cần phải thuê một cái đơn vị thiết kế bản vẽ chuyên nghiệp để người ta giúp cho các bạn tư vấn và hoàn chỉnh một cái bản vẽ nha các bạn.
cái việc mà tìm đến một cái đơn vị thiết kế, các bạn sẽ nhận được rất là nhiều những cái giá trị mà người ta sẽ mang lại cho ngôi nhà của các bạn. Các bạn sẽ được tư vấn về kinh phí, tư vấn về vật tư và tư vấn về cái phần kết cấu cũng như là cái chất lượng ngôi nhà của các bạn. Cái phần thứ hai là cái chi phí nhân công thì nó chiếm khoảng từ 30 cho đến 35% cái tổng cái chi phí xây dựng của công trình. Hiện nay trên thị trường nhà thầu tính cái chi phí nhân công theo mét vuông các bạn. Cái chi phí nhân công thì bao gồm rất là nhiều những cái chi phí bên trong đó, như là chi phí của thợ hồ, thợ nhôm, thợ sắt, thợ sơn, thợ trần và thợ ốp đá hoa cương. Tuy nhiên những cái chi phí này thì nhà thầu họ sẽ gom chung lại và họ sẽ tính tiền thành một cái mét vuông các bạn. Và một cái nguyên nhân mà phát sinh cái chi phí là do các bạn không có làm việc rõ ràng với cái đơn vị nhà thầu. Ví dụ như cái chi phí đó đã bao gồm ốp gạch chưa, đã bao gồm cái phần hoàn thiện sơn cũng giống như là điện nước hay chưa. Và để hạn chế cái chi phí cái phát sinh này thì các bạn cần chọn đúng nhà thầu có tâm với nghề và uy tín để đặt niềm tin và gửi gắm cái ngôi nhà của mình cho họ thực hiện. Nhưng một cái nguyên nhân nữa mà để tránh nó phát sinh trong cái nhà thầu thực hiện thì các bạn cần phải làm một cái hợp đồng chi tiết rõ ràng giữa nhà thầu và chủ nhà để giúp cho gia chủ và nhà thầu có một cái sự chuẩn bị được chu đáo hơn, chuẩn bị về chi phí cũng giống như là nhân công và thiết bị xây dựng. Ngoài ra về cái phía chủ nhà thì cũng cần phải giám sát nhà thầu trong quá trình thi công và kiểm soát chặt chẽ về cái phần vật tư để tránh thất thoát ngoài ý muốn nha các bạn. Ba là chi phí vật tư thì đã chiếm từ 50 cho đến 60% tổng cái chi phí xây dựng của công trình. Hiện nay trên thị trường thì vật tư rất là đa dạng và phong phú về mẫu mã cũng giống như là chủng loại, nhưng như giá cả. Tuy nhiên có thể chia thành hai chủng loại của vật tư, vật tư vật thô và vật tư vật hoàn thiện. Phát sinh chi phí vật tư do cái thời điểm mà xây dựng cái giá vật tư nó tăng cao, hàng hóa nó khan hiếm, do chủ nhà thay đổi các vật liệu trong quá trình hoàn thiện so với ban đầu, làm tăng cái chi phí lên. Ví dụ ban đầu thì chủ nhà dự định là lát gạch nền thì 150.000 một mét vuông, nhưng khi hoàn thiện thì lại chọn một cái loại gạch là 250.000. Chủ nhà thay đổi cái phương án từ cái mái tôn sang cái phương án mái ngói thì sẽ làm cho cái chi phí mà phát sinh tăng lên rất là cao. Và để khắc phục thì các bạn cần phải ký một cái hợp đồng rất là rõ ràng với một cái đơn vị cung cấp vật tư để họ giữ bình ổn cái giá cho bạn trong quá trình mà các bạn xây dựng. Việc này các bạn cần nhờ đến nhà thầu hay là những chủ nhà mà họ đã xây dựng rồi, họ sẽ giúp các bạn giới thiệu một cái đơn vị cung cấp vật tư uy tín và tin cậy. Chưa dừng lại ở đó các bạn, cái chi phí của phát sinh nó còn ẩn chứa bên trong đó, người ta gọi đó chính là cái chi phí vô hình dung khác. Cái chi phí này rất là khó nói và gia chủ sẽ chưa có hình dung được hết ở trong cái quá trình xây dựng các bạn. Nó bao gồm những cái đầu cái chi phí sau: chi phí xây dựng lán chạy, chứa vật tư và kho bãi thiết bị các bạn. Cái chi phí điện nước trong suốt cái quá trình mà xây dựng cái ngôi nhà đó thì cái chi phí này nó cũng là khá nhiều nha các bạn. Chi phí bồi dưỡng, ăn uống, đi lại, vận chuyển các bạn. Tuy nhiên cái chi phí này thì nó không bắt buộc và không có đòi hỏi cái mức độ cụ thể, tùy theo cái tấm lòng của gia chủ đối với phía bên thợ và nhà thầu thôi nha các bạn. Cái chi phí tiếp theo nó cũng rất là quan trọng và giúp cho ngôi nhà của các bạn nó được đẹp hơn, đó chính là cái chi phí nội thất. Chi phí nội thất này là một cái chi phí vô hình dung các bạn, vì nội thất là cái phần mà rất là xa xỉ và nó rất là đa dạng và phong phú, rất là nhiều giá cả và chủng loại khác nhau. Vừa chia sẻ đến là các bạn hai cái phương án xây nhà và những cái yếu tố phát sinh trong hai cái phương án này các bạn. Như vậy cái phương án chìa khóa trao tay được xem như là một cái phương án ít phát sinh nhất và được xem như là một cái phương án mà nó tối ưu nhất. Còn cái phương án mà thuê nhà thầu làm nhân công và chủ nhà lo vật tư là một cái phương án mà nó rất là dễ phát sinh cái chi phí nhất nha các bạn. Mình xin tóm lại cái phát sinh chi phí trong cái quá trình xây dựng thì nó gồm có những cái đầu cái chi phí như sau, như là chi phí nhân công, chi phí vật liệu và cái chi phí vô hình dung khác.
Để hạn chế cái chi phí phát sinh này thì các gia chủ cần phải kiểm soát chặt chẽ và rõ ràng ba cái yếu tố mà mình đã nêu trên, giúp cho ngôi nhà của các bạn hoàn thiện được chất lượng hơn, đẹp hơn, bền hơn và chính xác về cái chi phí mà mình đã chuẩn bị ban đầu, cũng giống như là giảm cái chi phí phát sinh xuống thấp nhất. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ phát sinh cái chi phí xây dựng ở hai cái phương án mà mình đã nêu ở trên, giúp cho mọi người hạn chế tối thiểu xuống thấp nhất cái chi phí phát sinh trong quá trình xây dựng. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.